Xin chào các bạn. Hôm nay chúng mình sẽ nói về động vật nhé. The farm animal, vật nuôi. Đây là wild animal, động vật hoang dã. Không hang, familiar, động vật hoang dã. Con heo, pig, vật nuôi. Con rắn, snake, wild animal. Con bò sữa, cow, vật nuôi. Con desert rhino, động vật hoang dã. Con gà trống, cow, vật nuôi. Vật nuôi. Chị ơi, voi phải ở trong rừng chứ, làm sao mà mình nuôi được trong nhà? Nhưng mà con xin nuôi. Mình phải thả voi về rừng chứ, voi phải sống theo đàn mà. Thế thì voi là động vật hoang dã. Con này, deer. Động vật hoang dã. Hươu cao cổ, giraffe. Động vật hoang dã. Khủng long, dinosaur. Động vật hoang dã. Con hổ, tiger. Wow. Động vật hoang dã. Con cừu, sheep, vật nuôi. Gấu, bê, vật vật hoang dã. Gấu trúc, panda, động vật hoang dã. Con báo, panther, động vật hoang dã. Con lừa, donkey, vật nuôi. Con chó, gâu gâu, dog, vật nuôi. Con rùa, turtle, động vật hoang dã ở dưới biển. Con chó sói, woof, động vật hoang dã. Con này con gì ấy nhỉ? Mẹ ơi, con này con gì? Con này là con tê tê. Tê tê. Con tê tê, pangolin, động vật hoang dã. Ngựa ăn cỏ, horse, vật nuôi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn ơi, nếu các bạn thấy hay thì like, share, subscribe cho mình và bấm chuông cho mình nhé. Bye bye.